นู้วันที่จะลุยลินตัวอ้อผานังโกเป็นมาตัวสันหลงดงเจเป็นตัวสันหลงดงเจนะนี่จะมาในสันหลงพุทธวันที่1ต่อเทียดีต่อด้วยโอ้ยให้ดีเตียluôn dong ché đó cứ tim không rồi lúc nào mà sát lòng à bé này khép bé ơi tôi khép lo khép bé à nà sát lý đâu mà mà đâu à ở trên đấy à tia tàu nọ nè chơi chống một nè à chú cú xía đi cha